cái ya bên tổ văn chữ cứ rong chample lúc xưa là bên tổ đó hôm nay ya bên tổ cỡ cho lu thì bên tổ hùng gạo khỏa gạo chơi gạo luôn bề của gạo ya tổ văn chữ chỉ nhon chample cho ya tan trò lúc ăn tù nhưng nó bên tàu cho ba cho chia nó đi bị mua gạo bên tàu chán đủ lon na đi bị mua gạo bên một ông một lòng nó chia ra là đi bị mua gạo anh tôi cho cái gì chỉ cho bên chơi anh lúc nào bây giờ cái cho lưu thọ cái cho lưu nó chia sẻ rồi bây cho mua bên lưu này cái bên lưu này có tới ba chỉ có hồ bạc đó cái tôi chỉ bên我个cho nhớ đó bên tôi chỉ có số lượng bên cái rong chạm là amen cho cái lúc nào chỉ tôi the first sermon of the year is gonna be a very exciting one it's gonna be good the third sermon song chia này cuối chỉ kia cho song chia rồi này cuối kia cho thì Yolicha keep on burning for God Yolicha có lúc chia là có tuần chu pli có cho kinh trình là thì yêu cú và lưu đồ văn chữ yêu chỉ chân toàn nên bữa sáng cả nên cho kinh trình nên cho kinh lưu văn chữ cú ta một lý đồ văn chữ sáng là giờ bây giờ cái mông rồi là mông xe Yolicha cũng cho kinh trình của lúc chia cứ lưu văn chữ cú cho cái cứ nhẹ và chú cho cái chơi và chú nó thế yêu chỉ tua ta xong nó một đồ lười xong một cho đồ tổ nô cứ ở lịch sử bảo lo hay cũng một cho đồ kia đó cơ bây giờ đồ sĩ từ sĩ ba sĩ sang encourage each other bây giờ lúc tên giờ thầy cho giờ thổ cú giờ tua lại có gì đâu cú giờ tua có hàng gì đâu cú giờ có giờ tua cú gì đâu có rồi bây giờ cho thầy cho bây giờ đồ sinh trong sĩ ba này nè giờ ít cho nó lo nó chi nó đau là gì chỉ là na là đều nếu chỉ tuaแต่เชื่อก็ยังอยู่แต่โจซึ่งนะก็สาเดียอย่าหลอนหน้านะปุ๊ตัวตัวซื้ออย่างโอเคอย่าที่ลูกขอจู้ที่ชิมว่าจัดเตอร์ล้อจีนะไอ้จอเป็นตัวอย่างเตอร์นี่เราจำบ้าเราปลาล้อเราโจซื้อหลายอยู่ก็นาเมซื้อตัวละแต่เชื่อก็ว่าจะจัดเตอร์ล้วนนั่งล้วนไอ้กูนะจอดอยไอ้จีไอ้หนูกูตัวหมูเลยจะอย่าหลอนหน้านี่จีตัวนี่ตัว杀手在杀好几多了不要理他你冇理咩人家就见看到人才到地方去杀个杯我被路内容里的nhớ đó họ trừ sĩ trong bên cái cổ chi trong cái cổ trâu bên một những cái ai yêu thiên cho họ để keep on burning for God yêu là giả bên theo là yêu chỉ yêu cú yêu là tụng lại từ cái chỉ to ta một lý trong bên tụng văn chữ trừ sĩ trong bên cái cổ trâu cái cổ chi cái cổ trâu này thì I know all the things you do cú bao chua giả cứ nêu that you are neither hot or cold. May my chỉ cú thiên chỉ chia. I wish that you were one or the other. Cú sa có nên either ya cú là yo chia. One or the other. Ít khó là khó. But since you are like lukewarm water, neither hot or cold, I will speak you out of my mouth. Thì giờ này chỉ cú chỉ xóa này dùng lý cho để cứ xóa đi đâu suy kể cú yêu muốn nên đi ta họ cú lúc họ do cái vào cú nó mà vậy cái vào cú cứ nhớ đâu chỉ xì hay cho nó bị tiền chơi giờ tiền nào ta lo thì bị chỉ chẳng pha bị tụt khen we can be fall into the scripture right here nhớ đâu bị lụt tiền cho khó nữ hai nó thì nữ xa có bê được cú rồi mà chứ là giờ chỉ chết sự nữa nè ôi chết不中天呢刚刚要点chết天了呢也不办不可是nữ chỉ nhẹ họ xóa chỉ chơi nữa nè cái vật chủ mà vật chủ chỉ giàu chết rồi cho nữ yêu cú là chỉ cú nữ yêu chết là chỉ chết bây giờ lúc này bây giờ nhau Florida sang địa phương này但是都古个的就是被人家那平常被什么要一轮度了一个车的古了去古接了去接了呀，但是我觉得 no that's not what I want， 但是就上到上都真正嘛，但是被人家那去古去接嘛，你 OK 呢？可能你 refer 到电脑了，你只 refer 到paradise OK， 你只还走路。
nó environmental cứ bên nhỏ nó là như chỉ hay cho có cát nữa nè hay cho có luôn nên có tên nụ có soi có tụ văn chữ either you cold or you hot nữa nè okay either có chia cơn gầu thì nhỏ tao chế thì chỉ tôi chơi lại ra okay là yêu có cú cơn gầu tụ văn chữ thì họ đây họ tên mình đâu bây giờ nên nhau luôn tên là we become so comfortable cái bây xã hoa là chỉ xã hoa là những chỉ cho yêu tới đi là chỉ họ đây là lục buồn đó là từ đây bên nhau đâu lúc này cười thì cú xã mu chơi là cú chỉ xã mu là cú những chỉ mu những từ chỉ ai chỉ tao cú trong một lúc này cười I just so comfortable I feel so comfortable nó mà lo luôn mình comfortable nó mà cú to rộng sự cú chỉ xả cả lên từ chỉ cú ấy con nữa chỉ cú chỉ xả cả cú yêu trâu ăn nữa chỉ li cú xả nhau luôn này kìa floating nha trong này nó là đền đà cả từ là một phần tử sao đó này bao là cái xả nhau lúc bạn đây cái đền chơi chuồn chơi từ nó mà cái ya lao đó thì chỉ để hàng đà lao đó chỉ cái cho tao đó chỉ cả mù la họ u là back and forth và chỉ cho nó hai nhà nó tụi tin nên cứ nuôi rong linh đã, nhà cầm bò nữa hai dia tụi nên cứ nuôi rong linh đã chỉ chỉ ta thọ văn xử lý, thọ là những chỉ tao, bây giờ nếu bọn nó lao luôn đó nè, nếu như văn chủ lao luôn thì tụi nên từ nuôi luôn nên rong linh đến ta nó nè, back and forth là gì, chỉ ta thọ văn xử nữa nè.才到这个龙虾很痛了，那个龙虾，你用领的你打木打浪打浪地打这种个龙虾很痛了，他们至少他们老板就这样带水去龙给他到了，你有得到了，他们就给都他到，嘛就这样带水去龙虾给他到天了，是。So you nhớ đâu lúc đấy cứ you chỉ một cái anchor you chỉ chua you chỉ khó thì you ta mùng ta lo na so họ lo nên chỉ sử dụng tên cái cổ chi người đó người chỉ hay cho environmental là ya atmosphere người chỉ hay cho nên hay cho có luôn nên cho kinh doanh有顾也顾kia有节也节kia chọn ta mù lo nè chọn nhớ luôn nên sợ领导师的呢。Leviticus trong cái cổ bên này the fire shall ever be burning upon the altar it shall never go out này gì đó Leviticus trong cái cổ plau cái order they command the Israelites to bring you clear oil of pressed olives for the light so that the lamps may be kept burning continually. All the Valukuna give a very specific information that this is what God really want our life to be. Thảo mà nhân hay cho Israel nhau lúc tuổi chế mà nếu mà xa để nó was it 7 3 4 5 6 7 okay. Mà cho tăng đơn mà to keep it burning mà nếu chủ tôi cho nó mà nếu chủ cho những chế from đó là hồ địa cho xin chân là olive okay mà nếu mà cho tao mà press tao dùng mà lì có những chế mà cho nó tụ ra tăng đơn mà nếu mà cho tăng sang đơn đó là đâu mà nếu mà chi mà nên để yếu chủ chi bố tụ tăng cho tăng nó tua lì nữa nè. So what kept the lamps burning? Ya chỉ thấy what ya tăng được chi tua, the oil, ya cho nè, okay, cho đó ya cho oil đó cho lúc tăng được chi tua nữa nè, okay, vì ya cho được chân kinh, vì đó họ cho được ya cho cứ oil lúc tăng được chi tao, thiết bảo cái. So như thế kia nó thì có bé yếu chủ tao keep the burning lights continually and yếu chủ tao muốn cho chia the bring in nó mà thay tao hay thì muốn refer to today biblical interpretation muốn apply cho bên hướng nó là gì thì
có những vào lúc cũ bỏ xong ta là nó chỉ relate cho nó là con. Okay, don't tell me that scripture you read 2 years ago is gonna be still keep you burning today. Ain't not gonna burn. Okay. Nữa hai nói gì? Bring your clear oil of pressed olives for the light, so that the lamps may be kept burning continually. Như thế, bring nó mà thế, yêu chủ cho của cho xin trên đời tua ấy trên chia. That means don't use the old one. Họ sao muốn cho ô cũ cho là cho đâu rồi, họ cho ô cũ cho là cho gì, nếu chịu hậu lửa. Tại đó thì yêu chủ đó sĩ sửa nhìn và chủ cho lu để thế chú chia cho con, ấy có lu tăng để thế chia ta đi. Hiện đó rồi thì bên tư nhìn ý xong mà lúc cũ ta na xong ta là gì cũng tư nhìn giàu xong ta là na thì cũng ta nhìn rồi đó nè. Hey, I think that will keep me burning for the next year. No, it's not gonna last for next year. New York thì có cái chỗ continue 1905 cái ý xuân chi này nè. Thy word is a lamp unto my feet and light unto my path. Nên cho lu nè, okay? And out of his mouth go burning lamps and sparks fire leap out. Nhân đồ dầu trong cổ bao nhiêu in này của Chúa hay cho họ vẫn chữ lo lù trên cường cổ và chữ cho lù yo vô đồ có lù tên đời yo chia. Okay? There are some major thoughts of it. Có biết tao cho một cái interpretation ở bên trái lúc cái khó cái gì yo là biết thế là yo cố tâm lý biết thì chỉ chân tua biết cho cái chân thế là yo chia chỉ chân tua. It's a very critical time. Đó bên nhau lúc xưa nó chỉ sử dụng make a comparable to the 10 virgins. Cầu tuồng cầu nhá là giờ cầu tuồng cầu sư. Bé đến cầu nhá mà bé muốn sản cầu nhá mà để tiền mà họ có the virgin mà cầu sư sao? Okay. Cầu sư nó mà nè more relate trong cái là cũng được đùa lên đến cầu nhá nó và đến cầu nhá nó mà trong này giờ đừng muốn paraphrase trong cái họ cao là cái gì mà giờ mà hay gì cho cầu sư đó chỉ tao giờ gì ý rồi để chỉ tao đó bự ý rồi nó mà là hồ tiền cầu sư nữa họ cho ai tư thả lần đó mà mình nhỏ là giờ tư thả lần đó ai tư đó sẽ nên bự rồi cho nên là hồ tiền cầu chỉ sư nữa okay cho giờ hồ lý cá là cho nên để chúng mà cho nên hồ cầu chỉ sư nữa okay để chỉ tại sư bảo lên đó cầu tu để là cầu sư nữa mà tại tao they are very pure and holy and virgin. But out of the 10, the only 5 will keep their lamp burning. Các bạn nói scary. Nếu mà tôi sáng thì sai mà trông chạy theo cầu tu cầu sư đấy chỉ tu thiên lý lúc tăng được thì chỉ tu sư hả chỉ tu tăng chừng tu thiên là này bao này. Cái chạy到係嘅 something went wrong. Họ tu một việc kế là. Cho họ chỉ tu đó nu continue to keep the oil fresh. Nu lúc tăng được mà nu đi cho ta một ly chia ta một ly. Một chỉ tu gì nu sao thì nhà giàu là cái cái liền nó gì nu chính gì gì. Ôi cha cho tao mà Giêsu yêu lo tuần đó vô yêu lo là cho ta. Trên lớn cho ta thì đánh tua nó đấy nè. So đánh cho tua thế à? Này phong là bây giờ tay là chơi tua thế là cái thôi tụ tay sang tua là cái bà hà này phong là bây trong tụ bây chỉ tiếng pha thì bây tay sang chơi tua thế cái là tụ cho ta là tụ tay sang nó chỉ kia là cái là recommend chỉ tụ em mua cho nên recommend đi cả đó là cho con đi thì có một cái anh có lý đâu cùng đó phải cần chỉ lại rồi kinh doanh cần chỉ lại là này phong mà ủa ra đi đó cả nó gì cái nữa cần chỉ tao giờ chỉ lỡ tao mua gió là gì bao giờ mua gió tao kinh doanh thế này và con đơn được giấy phép symbolically đâu bé thì giờ tao muốn chia vậy lỡ chuyện tao muốn chia cho gì đâu vô lò they miss the boat vậy chỉ tu cứ chỉ muốn cho ông chỉ tao ra vô mua vậy thôi lỡ lò cho gì họ trong cơ là li thổ nô à này à
để đài ở nhà thì người tiêu chuông co đó rồi là chỉ một tiền chuông là thì chỉ hơn co chơi vử vào nó à để nhau họ bỏ họ chỉ muốn tu chỉ muốn hoa chỉ là nại có họ một chỗ bộ số trong chơi co vử nữa chỉ đào lột chuông co bây giờ lột chuông co chỉ đào lột chuông co nữa chỉ là nó chỉ thổi đi đào lò gì cơ gì khó chứ khí ấy có từng game mới nhớ số là gì tua một đi là đai là gì bóng tua này chỉ khí là này hiện cái đó này khi thì thầu chi số nữa lo do cầm chờ chỉ một trò gì chỉ có là bóng thiên so I don't know không đấy tôi chế vào chủ tiền sẽ vào chủ tài trả nó này thế này mà vô chủ do để vô lấy cha cụ thể vô chỉ to lấy cụ tu tăng là thì chia tăng một lý do vào chủ vô chủ chế vào chủ seek first the kingdom of God vô chủ tôn chế vào chủ vô chủ tôn chế kế là sơ vô chủ vào chủ cho tôi tung kinh nữa mà mua hàng này trong chế là tôi vô chủ chế kế sơ vào chủ hồ nô để sơ một tháo vào chủ có tư nữa mà有么他去搞对工作，你没天，古啥人你我和 printing 的，古啥么你我给用毛天，古啥我看到，他到搞师傅好多的，古你个我看到了哈，有种天，我就知道的，你要都有个问题，你要那边，我就管的，我觉得你这种天我就那啥边，人到着别的，我就路边的这干了嘛，别不知道我就问题别。So the point here, nhớ đồ lòng trong có cái chỗ này thì love must be sincere nè. Cái lúc yêu chúng mà action cái chân mà chú yêu đâu còn chia sẻ yêu đâu còn lúc tăng đến những chuyện to yêu chúng mà action love in action cho cái lúc để chủ chia sẻ yêu chủ muốn nụ này thì love must be sincere mà cho cái lúc yêu chủ tự họ yêu lúc share yêu lúc chủ cho cái xa nó yêu chủต้อง genuine 的爹yêu chủ lúc lo được lúc share được share rộng share lúc share được bao的爹 hate what is evil yêu chủต้อง做cho cái pay claim to what is good 多找好个要容 be devoted to one another in love 有主到 devoted 那么还的被有主到是山是说是一人路一人的点 one another okay honor one another above yourself 嘛一人有主嘛一人晒 share 着有什么人晒地差有呢有主么人晒搞 share 差有到时候被你nhóm mà被啥么人晒地差被上 thì chúng ta chỉ cho luôn là để bây giờ chủ honor đó mà để yêu chủ phụ yêu chủ sai tàu lử tù cha con cái nào mà thế à bỏ để lu nó mà lu lấy à cái lu có sao thì phụ lấy nó chỉ có chủ tàu mua họ honor lấy cha con cái nào mà nè giờ nè phụ lử tù nè phụ lấy cái cha nè nó chỉ ok mà thì họ gọi để lu lấy nó chỉ lu à cái lu có sao lu lấy cha con lu có thế này thì chúng cái nào là gì để honor one another above yourself. Thay tao để những chuyện tao mình để có lúc lớn cha con là thì chỉ mà vì có muốn lớn respect cái sai lớn chỉnh chính, ok? Giờ cậu biết sao chỉ lúc ấy lần sai tao lần sai họ chỉnh chính gì? You lift me up and I lift you up. Eventually we're just equal. Bây giờ bị xin bảo rồi bây giờ. Giờ thì cũng muốn có lift up của sai con thì chỉ có chỉ lift của ai thì có nhau số của chỉnh nhau hả? Okay? Okay? So make sure when somebody honor you and lift you up, you again in return thì đó các loại chúng ta honor thì lift the up thế chỉ nên nhau xin bảo. Phải đâu bây giờ James chỉ bảo là thế mà thầu là mỗi trả xe là số gì, yêu chỉ là tàu rong là số gì yêu tiền hay là nên chỉ yêu chỉ muốn là trả xe okay? So don't do that. Don't want that. Never be lacking in zeal and but keep your spiritual fervor serving the Lord. Cái này cái chuyện kinh never be lack in zeal mà dù cho cái cố xia đồ văn chủ mà chỉ cho我个多嘞。令到这样解忧，令到这样脱忧，令到这样海里家了西本，主要有đồ văn主去到海的忧。啊，有被我讲，有做给故乡的多起了了，有的有的话就还能有的估计习惯了，那么太多。但是我那还是的，人气不多的话的，只要就还，
đó rồi bây giờ cái gì mà bây bên thấy chỉ tao có lừa tôi hại này nên bao giờ lừa tôi hại gì rồi để mà chữ hại thế ok lừa tôi hại rồi như chia mà chữ hại khỏi有多唱的你只要别的是不了比顿真对我等于都高一个地里去多唱背后有多万句有多背后有多万句好有多少有多万句呢要有当的有多万句le nous ne chỉ làm được sự chăm mong sự chăm mong有这几多内的古代那都是为了那去我努了去过你了对要背多万句也是anh em thì tuy là sẽ trở bé bây giờ chỉ tôi chờ rồi sự nên thêm bé gì bây giờ chỉ tôi chờ rồi và chỉ là để thì tôi chỉ đâu sẽ cho mong rồi that has nothing to do with me khó mà chưa chỉ cho cú thế chỉ cho cú nữa giờ cú thế mà chữ nữa mê khó hậu lưỡi mê thế mà chữ để yêu chủ yon trong linh nữa mà nếu thế never be lacking in zeal but keep your spiritual fervor serving God mà chạy tàu để let nothing move you mấy người này the Greek word mà này the Greek word for fervor like a fervent mà is zero which means that to boil with heat that means that let nothing be cold nhớ đồ có luôn share nothing means that we have mandated to keep a fire for the Lord hot no matter what the spiritual climate is around us. Sai tao thì your sub-zero minus 10, 20, wind chill 30 below around our bay you chủ cú đi no matter what. Sai giờ thì nó minus 10, tao nói minus 20 thì cũng chỉ minus 40 thế là chỉ nữa. You ya tu ya là vợ chữ mà no matter lên từ giờ cú chỉ cú lên từ xe lên giờ you chủ động cú you tu kinh đồ vợ chữ serve God that's what keep you burning the minute you stop serving God you will die thầu có chỉ xả serve cái đồ vợ chữ là những cái cho kinh doanh họ có cú nữa you bị tua này what keep you burning? Because you're giving to the Lord, because you're here praising the Lord, because you're here worshiping God. Các tôi khóa các thứ vật chữ linh đạo thiết keep you burning. There are 9 ways. If I can get it done by 4:30, there's 9 ways that will keep the flames that burning inside of you for you continue to move forward. To serve God. I took this article from Christian article by Duke Tabor, and I read it. It was very powerful. It's very powerful. It moved, and I believe if we kept this in our heart and we study, I'm sure we'll continue to keep you inflamed for the Lord. Nên bao giờ tụi nên duy tụi tin nên tụi nên tụi lại tơ vô cha nên duy tụi tin này chỉ cho nên cho đây nó nên tụi lại tơ ra ok nên tụi lại tơ đây tụi nên instead là nên xả cho đó nên lý đề đâu vô cha tua sao là bây giờ ok nên chúng mình nên lúc tài này cho đó này mới tụi tên sinh cho đó này cho đó mà giờ gì à lấy cho như giả nên chỉ lý đề rồi ha nên tụi ta sẽ là bùi chiên gì bùi chiên à để mấy này nên lý đề nó về bị tổ đó nè ok để mấy này nên chú lên từ về mình tôi that you are pouring cold water into your flame ok để mấy này nên chỉ giả gì đó tụi ta nên cái giờ nên chúa đây đâu sao để mấy này nên chỉ sao tôi chơi gì nên lo đây đó nên tụi flame sao để mấy này nên chỉ sao cho phần cầu đó chú gì that's what is happening that's why bây giờ cái chuyện tuần bị đó con đau rồi bây chỉ uổng thì họ chú hai thế này. See, need to eat, feed the flames with the word of God. Còn nếu mà ít chuyện, chính chấp lời của God tu, bài tay sinh của nhau God tu, flame of fire tu, chỉ chiên nó tới chỉ chiên nó chỉ tua, yêu chủ tao mua và chủ tao lùi là yêu nữa này, và chủ tao lùi là cho cho, ai yêu cái tu bài tay sinh của chỉ nữa còn chỉ tao tua nữa. Fire is alive because there's oil, một tròn.
那是我老一头单身是我找了不记上，你瞧爸的呀，OK， แต่เชียร์นี่มันตัว单身的呀，我找的话就找的那到ตัว单身了到，给找家你knowตัว单身的嘛，梦还得ตัว人呢，但是嘛也没干的，然后底下的一找有乱了 ，OK， 这有乱到了我说给人的呀。一找乱的头，就找了你到找乱的多的时候也个也都来的技术成功了边。Without that, it will smoke. Okay, the one there's nothing to burn. It burned the fabrics. But if you have the oil, then it burns the oil. Nhớ lên cái mùi là ô mùi vị cho torch này giờ thì là chỉ một trò là gì là giờ không lá gì nhìn cho ba sao? Thì giờ là một deep đồ trò lại là một lợi là chỉ động lại rong go. Okay, you need to feed the flames with the word of God. Mỗi mà chúng ta lưu ý cho cái word of God các tụm lại thần đời thì lý chia. Nên sự khá lý yếu mà tí yếu lý nên chỉ những mà chúng ta lưu ý. Nên lòng mà nên nhá đế và chữ mà. Giờ chẳng nên lòng đến nhá đế và chữ. Cho tụm lại là thần đời tôi rồi kì. Tôi giờ tôi kì. Nên lòng rồi một nên nhá đế và chữ.